Tương tác đỉnh nhất cùng tân binh toàn năng. Tải Mango Plus ngay. Chính lại tự động, tiếp sức trên mọi hành trình mới. Techcombank xin lời tự động, mỗi ngày thêm giá trị. Tân binh có Lays, cuốn vui trọn show. Trong tập trước, Tân binh toàn năng 2025 cùng diễn một vòng thi đấu giao lưu đầu tiên đã chính thức diễn ra giữa nhóm nhạc Hàn Quốc A-Turn và nhóm Tân binh thăng cấp. Nhà sản xuất toàn năng Soobin đã lựa chọn mức thử thách 100% cho vòng đấu này. Kết quả, nhóm A-Turn đạt 630 phiếu bình chọn từ khán giả và nhóm Tân binh thăng cấp với tiết mục Exposure đã không thành công chinh phục mức thử thách này. Và bây giờ, công diễn một vòng thi đấu giao lưu thứ hai sẽ chính thức bắt đầu ngay sau đây. Phá kén vươn mình, cất cánh bay cao. Chào mừng tất cả quý vị đang cùng quay trở lại với Tân binh toàn năng 2025, nơi mà tinh thần bứt phá của những tân binh thăng cấp không bao giờ tắt. Và họ chuẩn bị đối mặt với những thử thách tiếp theo trong tập phát sóng đầy hấp dẫn của chúng ta. Chương trình của chúng tôi đang được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 phút tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh VTV3 và trên hệ thống YouTube của Year One và chính thức có mặt tại ứng dụng Mango Plus. Để có được Tân binh toàn năng 2025, Thúy Linh xin được thay mặt ban tổ chức, các tân binh tham gia chương trình và nhà sản xuất toàn năng xin được gửi lời cảm ơn đến các đối tác đồng đầu tư và nhà tài trợ. Xin được cảm ơn nhà đồng đầu tư Techcombank. Techcombank sinh lời tự động, linh hoạt tuyệt đối và nhân đôi giá trị cùng với YouPoint. Chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn đến nhà tài trợ vàng Lays, snack khoai tây số 1 thế giới. Tân binh có Lays, cuốn vui chọn show. Xin được gửi lời cảm ơn đến đối tác di chuyển độc quyền BYD Việt Nam, biểu tượng của hành trình vượt kỳ vọng xuyên quốc gia, truyền cảm hứng và đồng hành với thế hệ âm nhạc mới tự tin tỏa sáng vươn mình ra thế giới. Chúng tôi cũng xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến nhà tài trợ bạc siêu cay từ nhà sản xuất Ace Cook, cùng tiếp lửa cho hành trình rèn giũa, tiếp sức cho các tân binh vượt giới hạn, thách thức bản lĩnh và bứt phá chính mình. Nếu như ở vòng 1 chúng ta đã được chứng kiến những khoảnh khắc bứt phá đầy cảm xúc, thì hãy cùng xem ở vòng 2 này nhóm tân binh tiếp theo có vượt qua được thử thách do chính mình đặt ra hay không. Và bây giờ hãy cùng xem nhà sản xuất toàn năng Soobin cùng với đội hình tân binh của mình lựa chọn mức thử thách cho phần trình diễn tiếp theo là bao nhiêu %? 90%. Vâng, điều đó có nghĩa là nếu như đạt được thử thách, các bạn sẽ được cộng 100 điểm cá nhân cho mỗi thành viên của mình. Còn nếu không đạt được thử thách này, các bạn sẽ phải cộng thêm 3% mức thử thách ở vòng sau. Hy vọng là nhóm tân binh của chúng ta sẽ vượt qua được thử thách một cách dễ dàng và thăng hoa trên sân khấu. Nhưng trước tiên hãy cùng đến với phần trình diễn của nhóm nhạc quốc tế. We never stop, 이단이 시작 내게 보여줄게 비번에 질서는 의지한 것도 올라 또 불을 붙여 상상한 적 없던 세상이 나 We coming together to your take down
거친 없는 play 우리만의 pace 우리 만든 건 없어 XO 고민은 우리 선택은 no I'm ready to go get on the floor 복귀를 잘 몰라 뭐든가 걸어놓고 마치의 후회도 없어 난 요청은 100도 그 누가 우리를 만나 이 세상보다 높은 곳을 향해 가 이 세상 속에 울리는 목소리 뜨뜻한 미추한 Give me a voice of unity. We're coming together. 두려움 take down. 앞으로 가. 내 동점 coming together. Never gonna break down. 수많은 내일에 쉼없이 달려. 이제 시작일 뿐이야. We're coming together. 끝이 없을 우리들의 시간. 너와 지금 펼쳐. Do or die. 앞만 보고서 달려가. 보여줄 테니 지켜봐 내 몸에 퍼지는 영 에너지 울리는 심장 소리 가늠을 못해 가밀라 슈퍼소닉 한계란 없어 넌 이미 부딪혀 봐봐 다쳤다고 해도 maybe we don't stop We're coming together 두려움을 take down 앞으로 가날 동점 We're coming together never gonna break down 수많은 내일에 쉼없이 달려 이제 시작일 뿐이야 끝이 없을 우리들의 시간 너와 지금 펼쳐 덤벼 두고 die 앞만 보고 달려가 후진은 없어 Passion and vision 잘 봐 We coming together 순간이 highlight 지켜봐 날 넌 push on We coming together 우리만의 도야 다시 준비해 You feel what inside một cái bài hát mà với một cái concept rất là trẻ trung, rất là năng lượng. Sự mình nhìn thấy các bạn đấy là những cái đúng là những cái nghệ sĩ mà đã tôi luyện và có kinh nghiệm rất là nhiều. Nhìn các bạn diễn trên những cái bàn nâng rất là tự tin, cũng như là trao đi những cái năng lượng của cái bài hát nó đúng cái tinh thần mà khiến cho khán giả người ta xem người ta không rời mắt được ấy. Một cái nhóm nhạc mà các bạn đều tăm tắp từ đầu đến cuối, mình xem rất là thích mắt. Em vẫn để ý anh Hemin, em thấy anh ấy vừa rap vừa hát được luôn, nhưng mà bởi vì không phải là main vocal nên là anh cũng chưa có nhiều live hát, nên là em khá là tiếc, muốn xem anh ấy trình diễn nhiều nhất có thể. Các bạn rất tuyệt vời và các bạn đã quay trở lại hâm nóng bầu không khí của chúng tôi bằng một tiết mục không thể tuyệt vời hơn nữa. Lần này chúng tôi đã nhìn thấy đội hình của các bạn kết hợp vô cùng ăn ý với nhau và có cơ hội quan sát kỹ hơn về từng động tác cũng như là từng bước vũ đạo, từng cách hát của các bạn, và quả thực rất đáng nể. Very admirable. Thank you. Come on. Các bạn có muốn giới thiệu một chút với những gì mà chúng ta mang đến sân khấu của Tân Binh Toàn Năng trong những ca khúc của các bạn? 저희가 방금 보여드린 곡은 저희 데뷔 앨범에 수록되어 있는 위라는 곡이었는데요. 그래서 이렇게 베트남에서 연습생분들과 대결을 하는 만큼 저희도 저희 데뷔 때 패기를 담은 곡을 들고 왔습니다. Thank you once again, Ethan. Thank you. Come on. Chúng ta cùng dành cho một tay thật lớn cảm ơn Ethan. Bye bye. Có thể khán giả Việt Nam hay thường xem những cái nhóm nhạc K-pop ở trên TV, ở trên các cái mạng xã hội hay là ở trên các cái social. Nhưng mà khi mà các bạn được trực tiếp xem các cái nghệ sĩ của K-pop trình diễn trực tiếp ấy, các bạn sẽ thấy được cái sự chất lượng đến từ từng thành viên một, và nó rất là đồng đều. Thực sự cái sự đồng đều và cái sự ổn định của các anh intern thì em hoàn toàn có thể dự đoán được. Các anh intern làm mọi thứ diễn ra rất là trơn tru, cái năng lượng rất là bùng nổ. Thì khi xem xong thì em nghĩ là em lấy phần trình diễn làm động lực cho bọn em thôi. Ngay sau đây sẽ là thời gian để cho các bạn bình chọn. Chúng ta sẽ cùng xem số điểm này sẽ xác lập mục tiêu như thế nào cho nhóm Tân Binh thăng cấp tiếp theo sẽ bước ra sân khấu. Thời gian bình chọn bắt đầu.
sau phần trình diễn của A-Turn, nhà sản xuất toàn năng và các tân binh có thể thay đổi mức thử thách. Xin mời nhà sản xuất toàn năng xác nhận có thay đổi mức thử thách đã chọn hay không. Anh sẽ nói ý kiến của anh trước nhé. Là tổng quan nhìn tiết mục của các bạn ấy thì chỉn chu và bài nó rất là sạch sẽ, thì anh cũng sẽ hơi lo ấy, về cái cảm quan cá nhân của anh thì anh nghĩ là mình sẽ vẫn giữ cái mức 90%. Các em có thể suy nghĩ. Duy thì sao? Em thì có suy nghĩ cả mình vote đi. Vote em thì vẫn là giữ cái 90%. Ok. Em cũng nghĩ giống anh, hết tất cả mọi thứ thì em muốn giữ 90%. 90%, ok. Em nghĩ nếu mà mình tăng lên ở lúc này á thì nó sẽ là một cái áp lực không hề nhỏ cho tụi em khi tụi em bước lên sân khấu. Nên là tụi em muốn cái tinh thần thoải mái nhất, kiểu enjoy nhất. Ok, thế thì nhóm Vacation sẽ quyết định là sẽ giữ nguyên cái mức 90%. Let's go. Okay. Let's go. Lúc đầu thì mình nghĩ rằng cái bài Quy này sẽ không có thể cháy bằng cái bài hát Work It Out, nhưng mà thực sự là các bạn A-Turn diễn bài 2 có khi còn cháy hơn cả bài 1. Nên là đổi cái mốc thử thách ấy thì mình nghĩ là nó hơi mạo hiểm. Ngoài ra đấy thì mình cũng nhìn về cái lực lượng cũng như là cái tình hình thực tế của nhóm Vacation thì nó chưa thể 100% là nó yên tâm được ấy. Mình vẫn rất lo. Bài đấy là một bài mình rất lo bởi vì các bạn diễn có cả đạo cụ nữa. Vậy nên là thôi, giữ ở mức 90% có lẽ là một cái mức an toàn. Các bạn thân mến, sau khi kết thúc thời gian bình chọn trên tay của Phía Linh, ngay lúc này đã là số điểm mà các bạn khán giả tại hiện trường cho điểm cho A-Turn trong tiết mục We, một ca khúc thuộc album debut của nhóm nhạc này. Hãy cùng xem là số điểm mà khán giả dành cho họ là bao nhiêu. Ở vòng 2 này, khán giả tại hiện trường cho điểm A-Turn với số điểm 510 điểm. Liệu điều này có tạo ra một mục tiêu dễ dàng để chinh phục hơn cho các chàng trai trong nhóm tân binh thăng cấp tiếp theo của chúng ta tham gia trình diễn ở vòng này hay không? Ít nhất là phải đạt được 90% mục tiêu của 510 điểm này để nhóm tân binh tiếp theo có lợi thế trong vòng công diễn 2. Ngay sau đây, chúng ta hãy cùng đến với các tân binh thăng cấp của Tân binh Toàn năng. Xin mời! Tương tác đỉnh nhất cùng tân binh toàn năng. Tải Mango Plus ngay. I wanna see you tonight. Vẫn chất đi lo lắng nghĩ suy tương lai. Hơi khuyến khích tôi xin nhắc lại rằng số máy này sẽ bật đèn hết đêm mai. 노래를 듣고 나니까 너무 졸린데? Thời gian qua là một khoảng thời gian mà em nghĩ là chưa đủ để các bạn có thể gọi là nhớ động tác. Chưa tính đến cái việc là tụi em sẽ phải cho thêm cảm xúc, cho thêm cái tinh thần vào bài hát. Tại vì team tụi em thì đa số các bạn là có thế mạnh với vocal nên là sẽ gặp một xíu trở ngại. 소리는 좋아. 밸런스들은 전체적으로 나쁘지 않은데, 그렇지? 뭐 좀 설렁설렁하는 느낌으로 하긴 했지만 좀 밝은 노래고 베이케이션을 찾아가는 느낌이었으면 좋겠는데 너무 피곤한 사람들의 노래 같아. Mọi người chưa đang thực sự hiểu được cái mood và cái năng lượng của bài hát nó như nào. Việc thứ hai là mọi người đang bị một cái áp lực của mỗi người. Ví dụ như anh Sơn và Lâm Anh thì đang bị áp lực bởi việc nhảy, còn anh Quang thì đang bị áp lực bởi việc hát, còn em thì chưa có thực sự làm được đúng với cái năng lượng của bài hát đó. 좀 더 맛있게 노래를 살리면서 해야 돼. 그래서 뭔가 I don't wanna see you tonight 이런 식으로 뭔가 티키 요런 게 살아야 돼. 야 주희야. Nhắc lại. 지금 뭐 혹시 뭐 큰일 났어? Dạ không. 표정 좀 풀어. 너무 정색이야 이거. Mỗi lần em như thế là em đang cực kỳ rất là tập trung, chứ không phải là mệt mỏi hay uể oải là không muốn tập. Vất chết đi lo lắng nghĩ suy tương lai. Hơi quý khách tôi xin nhắc lại rằng số máy này sẽ bật đến hết đêm mai. 중요해. 너가 코러스 다 하잖아. 힘든 건 알지만. Không mệt. 코러스가 안 밝으면 노래는 망해. Nghệ, em thấy là em hát được, chỉ là cái sự hát của em nó không bùng nổ để mà mỗi lúc hát một cái bài mà mang một cái vai nào đấy thì
em sẽ phải cần rất là nhiều thời gian để có thể thấm được cái tinh thần cũng như là cái vai của bài đó. Và cái bài Vacation lần này cũng là một bài mà mang một cái vai khá là mạnh. Giờ mà chill, làm gì còn thì giờ để mà yêu mà đau đầu. Mỉm cười trong nước mắt. 람 표정 너무 좋다. This song is for me. This song is for me. Bài này thì đúng là sinh ra để dành cho em. Bởi vì bản thân em là một người rất là dễ tìm thấy niềm vui trong cuộc sống. Kể cả những cái lúc mà nó bần cùng nhất, nó khổ, nó khó khăn nhất thì em vẫn lấy cái khó khăn ý làm cái trò đùa cho bản thân. Bởi vì em thấy mọi thứ đến với mình nó không có gì là mình không thể vượt qua được cả. 다른 나라 애들하고 같이 할 거잖아 이거 경연. 너는 지금 베트남 국가대표 아이돌이야. Bọn em không chỉ là những công diễn đấu với nhau nữa. Lần này bọn em sẽ phải đối mặt với các bên nhạc quốc tế. Có lẽ lần này các khán giả đang theo dõi các màn hình nhỏ sẽ nhìn thấy được một cái đội hình tân binh thăng cấp nó khác hoàn toàn so với trước đây. Một cái level nó khác, một cái kỹ năng nó đã lên một cái tầm khác. Và cái sự học hỏi của chúng em sẽ cao lên mức nào khi mà được giao lưu cùng với các bên nhạc quốc tế. Cạnh đội hình lại, em đứng đâu vậy? Không kịp chạy vào. Làm sao mà không kịp? Một đoạn rất là dài luôn. Như này. Sao mà đứng đâu? 얘들아 이거 조금만 설명을 해줄게. 이게 봐봐 얘들아. 우리가 처음부터 너무 해피하면 안 돼. 노래 가사도 그렇잖아. 노래 가사도 처음에 뭐 하기 싫고 주말 언제 오니 뭐가 어쩌니 이런 불평불만이 있잖아. 근데 너네가 초장부터 하하 나 휴가다 하하 이래버리면 안 돼. 처음에는 약간 그래서 일부러 득주의도 이러고 있잖아. 약간 이런 느낌이야. 네. 5, 6, 7, 8, boom. 그치. 요 정도 농도. 아이니도 뒤에서 아까 만만만만 하는데 너무 웃고 있는 거야. 그치. 그거는 이제 뒤에. 초반에 약간 고민해. 만만만만만. 5, 6, 7, 8, boom. Hôm nay chính là thứ hai, tiếng buồn dinh lại tới. Mới đây thôi đã mong đến ngày cuối tuần. Hẹn nhau lúc mấy giờ tối đây, từng giây trôi qua lại nhớ. Vì điều gì mà một tuần trở nên quá dài. mới bước sang ngày thứ ba có hơi xót xa mong ngày 이때 trong 잠깐. 넌 지금 화요일이어서 고민되는 게 아니라 한 목요일쯤을 고민하고 있어. Cái vấn đề lớn nhất bọn em đang gặp phải là cái sự đồng đều của nhóm khi mà vừa phải nhảy làm sao để hát live không bị hụt, phải nhảy làm sao để cho nhóm ra một tổng thể đồng đều nhất và phải nhảy làm sao để cho ra cái tinh thần nhất chứ không phải là chỉ nhảy đúng là được. Khán giả thấy là động tác này nó có ý nghĩa như thế nào. 근데 조금 더 멤버들이 사비했을 때 더 그 청량감이 터져 나와야 되는데 뭐 개개인적으로 당연히 힘들고 팀적으로도 힘들겠지만 이 노래 자체가 그렇잖아. 좀 뭔가 힘든 삶 속 안에서 베이케이션을 찾는 내용이잖아. 알지? 이 노래를 춤추면서 노래하는 게 생각보다 난이도가 높아. 네. Vacation là kỳ nghỉ mà thì đa số mọi người sẽ nghĩ đây là một cái chuyến đi chơi của tụi em. Nhưng mà cái bài này cái thông điệp nó hơi khác một xíu. Đó là không nhất thiết phải đi đến bất kỳ một cái nơi nào mới lạ cho cái kỳ nghỉ của mình. Mà nó giống như là một cái soul vacation vậy á, một cái vacation cho cái tâm hồn của mình. Chỉ cần mình vui vẻ, mình tích cực thôi thì ở đó sẽ là kỳ nghỉ. 재밌었으면 좋겠어 여기가. 장난스럽게 해도 좋을 것 같아. 일단 써는 노래 보컬적으로 이미 좀 훌륭한 좋은 점들을 많이 갖고 있지만 기존에 했던 자기가 연습하고 많이 불렀던 노래들에 비해서 좀 밝고 에너지를 좀 끌어올리고 그리고 또 춤도 같이 해야 되다 보니까 그런 밝은 표현에 있어서 좀 많이 어색해하고 좀 부족한 면이 좀 있다고 생각을 해요. 소리적인 거나 노래는 이미 충분히 잘하지만 이 곡적인 분위기를 표현하기에는 조금은 소년스러운 모습이 좀 더 필요할 것 같다. 그런 부분이 조금 아쉽다고 생각해요, 써는.
Như cà phê mà thiếu chút đường, chẳng ngọt như mọi khi vẫn thường. 그리고 좋아. 좋은데 좀 더 웃었으면 좋겠어. 너가 후반부에서 여기서 할 때는 좋았는데 초반에는 좀 너무 집중하는 느낌이 얼굴에 보여. Anh Sơn thì là do bị tập trung vào hát quá. Anh muốn một cái giọng hát của mình nó thật là hoàn hảo ấy, nên là cái mặt của anh nó rất là bị cố để hát đẹp ấy. Nhưng mà để mà công tâm một người khán giả mà nhận xét tất cả ấy, thì em sẽ nói là anh Sơn vẫn cần diễn mặt. Chỉ cần là em mà baby, yeah. chỉ cần là em mà baby가 아니잖아. 두루두루두루두루 이런 느낌이면 거기에 노래도 맞춰서 지금라 엠마 베이베 너무 세 시작이. 내가 이렇게 와서 뭐 이렇게 액팅을 하고 다른 애들은 하는데 소리는 이미 너무 고점이 일찍 나와. 그 테크닉적으로는 좀 어려울 순 있어도 어려워서 그냥 자꾸 해버리지 말고 그걸 표현하려고 해야 돼. 오케이? 네. 오케이. 그러면 멤버들 우리 지금 한 번 더 해볼 거예요. Trong đôi ca thế giới chỉ để giữ lấy em bên mình. Hãy bước đến với anh hôm nay ta không rời. 좀 더 여유롭게 해줘. 힘들어도. Vâng. 좀 돌까 대자지 좀 돌까 대자지 이런 느낌. 돌까 대자지 the light and the me. 노동하는 것 같아. 노동. Em nghĩ là đến từ việc mà cái độ hoàn thiện của bài mà thầy muốn nó đang gọi là hoàn hảo nhất có thể, nên là em hơi áp lực một chút. 거기 이게 전체적으로 앞에는 뭐 월요일이고 화요일이고 아직도 목요일이고 빨리 나 베이케이션을 찾았으면 좋겠고 이런 좀 짜증 섞인 듯한 느낌이 있잖아. 그게 일을 하는 또 월요일이야? 이런 어른들의 짜증이 아니었으면 좋겠어. 좀 소년들의 투정 같은 느낌? 나 쉬고 싶은데 놀고 싶어. 좀 이런 느낌의 짜증이었으면 좋겠어. 이제 목요일이네. 끝나고 맥주 먹어야지. 이런 느낌 안 났으면 좋겠어. 너 특히. Mặc dù Tim mới 20 tuổi thôi mà cái suy nghĩ và cái năng lực của em nó như ông già 60 rồi. Nên là em đang cố lấy lại một cái sự hồn nhiên và cái tươi trẻ ngày xưa của mình. 그렇지. 너 소나트도 잘 못하잖아. 그렇지. 뭐 이거 하면 나를 읽냐? Đúng, em là một người không thích mấy cái thường xuyên số này khá là hơi sợ đối với em. Em thấy thì Duy chưa có cái động lực đối mặt với nhiều cái khó khăn, ví dụ như cái thả tim thôi thì nó rất là bình thường. Nhưng mà Duy hay ngại, mãi mới làm về cái này. Nó không phải là quá khó mà nó quá khứ em nó quá là nhiều chuyện ập tới. Và từ đấy trở thành một con người nó lầm lì và nó khiến cái tâm lý của em nó không được tươi sáng nữa. Em cảm thấy khá thích tinh thần lạc quan và tích cực của Lâm Anh. Thật ra là để mà tích cực được như này thì phải trải qua rất là nhiều cái, chứ không phải là mình là một người vô tư sẵn như này đâu. 누군가한테 그냥 아무렇지도 않은 행위인데 너 혼자 그거를 못 내려놓는 거야. 좀 어색하고 쭈뼛쭈뼛 되는 거야. 너 혼자. 나의 실제 성격이 이런 걸 잘 못할 수는 있겠지만 무대에서 그걸 보여주면 아마추어지. Thả tim coi. Thả tim. Móc tiền trong túi à? Móc tiền trong túi à? Không. Ghê. Cường Bạch làm được mà. Cường Bạch làm túi à? 그래 한번 꺼내고 가자. Joey lên. Joey bắn tim nào. Chuyên nghiệp lên nào. Chuyên nghiệp lên. 박수! 그래. 네. 나머지도 마찬가지야. Em muốn thay đổi, tại vì mình cũng thăng cấp rồi. Em cũng muốn các bạn khán giả thấy em đa sắc. Hẹn nhau lúc mấy giờ tối đây, từng giây trôi qua lại nhớ. Vì điều gì mà một tuần trở nên quá dài. Mà mới bước sang ngày thứ ba, có hơi xót xa mong ngày trong qua. Ngổn ngang thứ tư xa như đây là thứ nào. Đây là thứ nào. Thứ nào. 야, 조심해. 우리 요거 밀고 예를 들어서 봐봐. 일단 제일 중요한 거는 여기서 여기까지 정확하게 가야 돼. 그래서 혹시라도 덜 갔어. 갑자기 밀면 안 돼.
그리고 아인이도 출발하기 전에 대충 봐. 딱 잡으면서 보고 그냥 널 믿고 가. Em cảm nhận được cái năng lượng level up của mình. Càng khó khăn thì em lại càng đùa trên cái khó khăn ấy, chứ không mình không coi đấy là một cái chướng ngại cho mình. Và đúng là kiểu mình tìm thấy vacation trong cái con người mình ấy. 그래야 무대에서 즐거운 베이케이션을 찾을 수 있다. Yes. 화이팅. 네. 감사합니다. 쌈. Cái áp lực mà tụi em có, em nghĩ đó là cái áp lực để mang đúng cái tinh thần của bài hát này. Và em có suy nghĩ là mình đang diễn thay cho người đồng đội của mình. Team Vacation thì lúc đầu là có 5 người. Thì bây giờ em không tham gia tiết mục đấy thì lại còn 4 bạn. Các bạn đã phải tập lại vũ đạo mới và cũng phải chia lại bài hát, thì em thấy một phần nào đấy cũng rất là áy náy và cảm thấy thương các bạn. Đa số là live của anh Hiếu là em đang đảm nhận thì nó khá là trầm và nó rất là hợp giọng của anh Hiếu. Thì em vào nó không tạo ra đúng cái mood mà bài nó đang cần, nhưng em vẫn phải cố làm cho tốt bởi vì mình đi thi thay cho đồng đội. Chính lại tự động đáp sức trên mọi hành trình mới. Techcombank xin lời tự động mỗi ngày thêm giá trị. Cảm ơn anh. I wanna see you tonight. Đau hết người. Vứt hết đi lo lắng. Cái gì từng nào. Anh là anh thấy cái sàn nhà bắt đầu gọi tên anh rồi đấy. Người em rã rời, chân tay người này, căng cả não ra theo được mọi người. Tập vacation nhưng mà mất luôn vacation. Rồi, xin mời. Ôi. Cái gì đây anh? Đấy. Cái gì đây? Được không? Hôm nay có gì đặc biệt anh? Nay sinh nhật ai anh? Không, gì đó. Chỉ là tự nhiên em thèm ăn sẵn đặt cho anh em luôn. Với có người bạn này nữa. Nguồn lực vững chắc vậy á, ngại gì không tự thưởng. Anh em mình tập luyện hơi bị chăm chỉ đúng không? Phải tận hưởng một xíu để thêm năng lượng tiếp tục chứ. Hợp lý. Tại sao không? Đâu cần lý do mới chill đúng không? Chuẩn luôn. Chuẩn. Quất đi. Quất luôn. Hôm nay rehearsal thì cái đầu tiên khác với lúc luyện tập đó là cái không gian ở đây. Thực sự không gian ở đây rất là rộng lớn luôn, và bài Vacation hiện tại có 4 thành viên thôi, nên là cái năng lượng mình phải thực sự đủ để có thể bao quát cả cái sân khấu lớn như vậy. Thì em nghĩ đó là cái vấn đề mà team em đang phải học cách để kiểm soát. Mấy đứa tai với cả các thứ in-ear với âm thanh các thứ nghe có vấn đề gì không? Sao anh thấy mấy đứa kiểu diễn nó không được thoải mái lắm ấy? In-ear với cái mic của em giật. Thế à? Để anh bảo phải fix lại nhá. Nói chung là đây là một bài hát vui nhưng mà nhìn mấy đứa diễn nó không thấy vui mấy. Vacation là một bài mà mình lo hơn bài Exposure, tại vì cái lần rehearsal đầu tiên thì các bạn đang bị kiểu nhìn một sự mệt mỏi này, rời rạc này, không có tinh thần này, mỗi người nhảy một cái năng lượng khác nhau này, thì cái đấy là cái mà mình khá là lo. Anh nghĩ là mấy đứa đang bị mệt quá ấy. Cần phải nghỉ ngơi với cả rest thêm để diễn, thứ nhất là mặt mũi với các thứ này nọ ấy. Về phần hát thì anh thấy tạm ổn, ok, nhưng mà cố gắng set up một tinh thần từ đầu đến cuối, mình sẽ diễn như thế nào mình tính trước trong đầu. Khi mà lên sân khấu ấy, mình không có tính trước thì mình sẽ bị đoạn đầu mình bung ra rất nhiều sức, xong càng về cuối bài mình sẽ càng ngày bị trì dần. Và ngày mai anh muốn là được nhìn thấy các em diễn một cách rất là thoải mái này, đôi khi cũng phải kiểu đá mắt nhìn nhau một cái, cười với nhau một cái, nó sẽ tạo nên một cái sự thoải mái cho cả nhóm. Anh muốn ngày mai mọi người kiểu connect với nhau nhiều hơn một xíu nhá.
cố lên nhá. 피곤한 건 알겠어. 뭐 너네 당연히 피곤하지. 근데 무대에서 피곤한 티 내면 안 되잖아. Cứ tưởng tượng ra là đang có khán giả ở dưới và mọi người đang rất là kiểu muốn nhìn thấy các em ấy. Mình hãy mang cái năng lượng này cho khán giả. Cố lên. Các bạn đã rất là nỗ lực để hoàn thành cái bài nhảy đó. Lâm Anh thì vẫn tỏa ra một cái vai kiểu boyfriend material, nhưng mà cần phải có một cái sự kiểu quyết liệt hơn tí nữa ấy. Nó là một dạng cái kiểu kỳ nghỉ dành cho cái tâm hồn của mình. Những cái gì nó đã qua rồi thì hãy để cho nó qua ấy, và hãy enjoy những cái thứ ở hiện tại á. Một cái nơi để mà, một cái bài hát để mà truyền tải năng lượng và kết nối hai cái năng lượng giữa nghệ sĩ và khán giả là một, thì mong muốn là ngày mai các bạn sẽ làm được điều đó. BYD tự hào cùng thế hệ trẻ Việt Nam vươn xa. Quan này, em lo quá, sắp tới còn đấu với cả nhóm nhạc quốc tế mạnh nữa. Đừng lo quá, có anh ở đây. Chuyện gì anh cũng sửa mượt sửa êm như chiếc xe hybrid này vậy. Mà cái ghế này êm ấy nhỉ? Ôm trọn lưng luôn, ngồi lâu mà em vẫn thấy thoải mái. Bây giờ mà thêm được chút nhạc nữa gọi là tuyệt vời. Thử đi. Khoảnh khắc tay nhau lúc ban đầu là tiếng biết trong tim dường như rung lên. Nhạc xe này hay thiệt ha. Không chênh không phô xíu nào luôn. Đúng là êm như điện để thư giãn, tiện như xăng cho mọi trải nghiệm. Yeah. Niềm tin không thể sai, chẳng giống bất kỳ ai. Come on, let it show. Tương tác đỉnh nhất cùng tân binh toàn năng. Tải Mango Plus ngay. Có lên. Chính lại tự động tiếp sức trên mọi hành trình mới. Techcombank xin lời tự động mỗi ngày thêm giá trị. Hôm nay chính là thứ hai, tiếng vốn dinh lại tới. Mới đây tôi đã mong đến ngày cuối tuần. Hẹn nhau lúc 2 giờ tối đây, từng giây trôi qua lại nhớ. Vì điều gì mà một tuần trở nên quá dài. Mà mới bước sang ngày thứ 3, có hơi xót xa. Mong ngày trong qua muôn ngàn từ từ ra như đây là thứ nào. Làm gì còn thì giờ để mà chill, làm gì còn thì giờ để mà yêu mà đau đầu. Mỉm cười trong nước mắt, thật lòng này chỉ nghĩ đến em. Chờ em chờ mong ngày cuối tuần. I need a vacation, I wanna see you tonight. Vẫn để đi lo lắng nghĩ suy tương lai. Hơi biết cách tôi xin nhắc lại rằng gió máy này sẽ bật đến hết đêm mai. Có lúc chợt nhớ một người, mắt hai cười đáng yêu. Nhưng buổi chiều nhớ em nhiều, chờ em không thấy đâu. Như cà phê mà thiếu chút đường, chẳng ngọt như mọi khi vẫn đường. Lại thêm về đêm năm thao thức miss you. Mỉm cười trong nước mắt, thật lòng này chỉ nghĩ đến em. Chờ em trong mong ngày cuối tuần. Vacation, I wanna see you tonight. Bất hết đi lo lắng nghĩ suy tương lai. Hơi quý cách tôi xin nhắc lại rằng số máy này sẽ bật đến hết đêm mai. Trong lời ca thế giới chỉ để giữ lại em bên mình. My vacation, you're my vacation tonight. Hãy bước đến với anh hôm nay ta không rời. Chỉ cần là em my baby. My vacation, you're my vacation, my baby. My vacation, you're my vacation. Nếu mai trời trong xanh mời em vào tim anh. Cuối tuần mình cùng phanh đừng để ngày trôi nhanh. Phải làm sao cho mau đến ra đi để. Phải làm sao cho mau đến ra đi để. Em như playlist quên lối về. Em như bạn hít siêu crazy. Đừng ai phone cho tôi vẫn rồi, đừng ai phone cho tôi. It's my vacation time.
Mama mama vacation. Mama mama vacation. Mama mama vacation. Đông Quang Nhật Bình, Đông Quang Nhật Bình, Đông Quang Nhật Bình. Future doesn't mean it. Thấy kỳ nghỉ của chúng tôi như thế nào ạ? Tiếp tục trình diễn Vacation với phần thể hiện của Hồ Đông Quan, Nguyễn Lâm Anh, Nguyễn Hữu Sơn và Đặng Đức Duy. Và các bạn quá dễ thương trong tiết mục trình diễn vừa rồi. Các bạn đã đưa chúng tôi bước vào một kỳ nghỉ, có lẽ là một cái kỳ nghỉ ngắn hạn sau giờ học. Concept của tiết mục này là như vậy. Vậy thì quá trình tập luyện của tiết mục này như thế nào? Nó có thư thái như là chúng ta tận hưởng một kỳ nghỉ hay không ạ? Một trong những điều em nhớ nhất về tiết mục này đó chính là người bạn cùng trang lứa của em. Mọi người có thể thấy Joey đáng yêu nhưng mà ở trong phòng tập nhá, giơ nhảy thôi Joey không dám, giơ bắn tim thôi Joey không dám. Như này thôi. Bắn tim lại đi. Mình rất... Mọi người có muốn thấy Joey Đặng thả tim không ạ? Nào thả nào. Ok. Nếu như bây giờ mà để gửi đến cho các bạn khán giả một đoạn hook mà có lẽ là các bạn sẽ muốn khán giả nhớ nhất về Vacation thì đó sẽ là đoạn nhạc nào? Tụi em nghĩ là signature nhất của bài hát này và mọi người sẽ... Tụi em mong là mọi người sẽ nhớ đến nó rất là nhiều. Em nghĩ là cái phần điệp khúc ha. Dạ vâng, thì main vocal của bọn em Hữu Sơn sẽ hát và tụi em sẽ nhảy á. Ok, vừa hát vừa nhảy luôn. 5, 6, 7, 8. I wanna see you tonight. Tonight. Vứt hết đi lo lắng nghĩ suy tương lai. Hỡi quý khách tôi xin nhắc lại rằng số máy này sẽ bận đến hết đêm mai. Mai. Thank you, cảm ơn các bạn rất nhiều. Mọi người rất nhiều nhé. Hãy đứt tên với anh hôm nay ta không rời. Lúc mà được diễn bài này ấy, thì em cảm thấy em là chính mình, chứ em không cần phải gượng ép bản thân gì cả. Và những động tác mà em làm và những cái free mà em làm trên sân khấu ấy hoàn toàn là em ở ngoài đời thật. Em đã vượt qua được bản thân mình rồi. Tại vì từ trước đến giờ em chưa bao giờ lên sân khấu mà tự tin đến mức như thế, mà cười như một thằng điên như thế. Em chưa bao giờ em nghĩ là em sẽ được tung hô đến mức như thế, nên cho đến ngày hôm nay khi mà đứng trên sân khấu em cũng cảm thấy mình được thực sự là một người nghệ sĩ. Với cái bài Vacation thì mới là cái lần đầu tiên mà em cảm thấy bản thân mình thực sự được bung xõa. Em giải phóng hết tất cả các năng lượng. Trước khi lên sân khấu thì anh em động viên nhau rất là nhiều. Khi mà nhạc bật lên á thì tụi em ngay lập tức muốn lan tỏa cái năng lượng của bọn em đến tất cả các khán giả trong khán phòng luôn. Tại vì chỉ có 4 người thôi, nhưng mà một cái sân khấu rất là rộng lớn và rất là nhiều khán giả thì tụi em nghĩ là tụi em đã làm được điều đó. Mình nhìn thấy cái sự rạng rỡ trong khuôn mặt khi mà được thể hiện một bài hát mà bản thân Somin cũng rất là thích và các bạn ấy cũng rất là thích nữa. Somin mong rằng đây là một cái bài hát mà khán giả sẽ yêu thích và sẽ thuộc. Và bây giờ là lúc mà các bạn bình chọn. Các bạn say yes hay là say no cho tiết mục trình diễn này đây ạ. Thời gian bình chọn bắt đầu. Khó. Nói chung là sau khi ngay từ lần đầu tiên mình dự đoán đã bị trật lất rồi, nên là mình sẽ không đoán nữa. Trải qua rất nhiều chương trình và cũng phải trải qua rất là nhiều những cái khoảnh khắc mà phải chờ đợi kết quả và nghĩ đến chuyện thắng thua ấy. Nên là với bất cứ một cái kết quả nào thì Somin sẽ luôn luôn đón nhận nó và mình sẽ luôn luôn tìm cách để mình khiến cho nó tốt hơn.
không có đổ lỗi cho việc là vì thế nào vì thế kia, mà mình sẽ tìm ra nguyên nhân và mình sẽ khắc phục từ đấy. Chúng ta sẽ cùng đến với phần bình chọn cho các cá nhân. Cụ thể là quyền lực của khán giả sẽ được thể hiện ngay lúc này khi các bạn sẽ bình chọn cho top 3 mà mình yêu thích. Với những tân binh đã ra mắt trong buổi tối ngày hôm nay, trong những tiết mục chào sân của mình, các bạn ấn tượng với ai? Đâu sẽ là đội hình trong mơ mà các bạn mong muốn được nhìn thấy trong tương lai khi chúng ta kết thúc hành trình tân binh toàn năng? Hãy nghĩ đến điều đó ngay từ ngày hôm nay khi các bạn nhấn nút bình chọn cho tân binh mà mình yêu mến. Hãy chú ý là chúng ta sẽ bình chọn cho top 3 và sau đó số điểm bình chọn của các bạn sẽ quyết định điểm cá nhân của các tân binh sau công diễn 1. Ngay sau đây, cổng bình chọn cho top 3 chính thức mở ra. Xin mời! Mười, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hết giờ. Kết thúc thời gian bình chọn. Chắc chắn là luật thi sẽ khốc liệt hơn ở những vòng sau. Nhưng các tân binh hãy vững tin, bởi vì sau lưng chúng ta chính là quý vị khán giả với những đánh giá, những ủng hộ rất công tâm. Và như một món quà để gửi tặng cho các bạn khán giả bởi vì đã nhiệt thành với chúng tôi, ngay sau đây sẽ là một tiết mục hoàn toàn mới, chưa bao giờ trình diễn ở bất kỳ một sân khấu nào. Một ca khúc mới sẽ được phát hành trong thời gian tới. Đây là món quà đặc biệt mà nhóm nhạc A-Turn đến từ Hàn Quốc gửi đến cho tất cả chúng ta. Ca khúc Electric Heart. Xin mời. 작은 빛이 날아와 어두운 방을 밝혀봐 내 손끝에도 느껴지는 더 이미 소란스런 맘 너의 맘은 얘기와 작은 미소로 하나인 채로 나를 켜줘 벅찬 이 떨림을 We never gonna stop 이 감정마저 모두 남김없이 난 채워 on top Under my skin Too hot like a fire 내 심장 꽂혀봐 박혀버린 너의 화살 Feel that love, feel that heart 넌 나의 모든 것 forever 멀리 가지마 멀리 가지마 세상의 모든 무너질 때도 I'ma let you know Electric heart 찬란하게 빛나 That's who we are 반딧불처럼 발 Electric heart That's who we are Electric 불을 내려보는 몸 너를 보면 맘이 cool 이랬다 저랬다 흔들려 오는데 밤을 헤매는 꿈난 힘껏 당겨 연결된 one love 전동처럼 크게 외쳐 멀리 날아 불꽃처럼 밝혀 어려진 내 영혼 이 느낌 어떻게 설명할까 넌 어떻게 왔어 기다림이 길어 내 눈물 흐르지 않게 해줘 Hey we going on 전율은 전해줘 forever 그것만으로 그것만으로 세상의 모든 무너질 때도 I'ma let you know Electric heart 찬란하게 빛나 That's who we are 반딧불처럼 발 Electric heart That's who we are Electric 전율을 느껴 넌 내 곁에 있어 나를 다시 살아나게 해 이 길 더 멀리 갈 수 있게 세상 모든 걸 we take it up Electric heart 찬란하게 빛나 That's who we are 반딧불처럼 fly Electric heart That's who we are Electric heart Electric heart
performance by A-Turn Electric Car for the first time on stage. Thank you very much. Thank you. We cannot remember the words as this is the first time you perform, but we can remember the melody right now. Oh my God. Is that correct? Perfect. Yes, perfect. Can you re-sing it for us to remember the melody? Okay, let's go. 한 소절 불러드릴게요. Okay. Guys, 어디 부분이요? Electric Can you sing it louder? That's who we are. Electric. Yeah. Và các bạn có thể làm được lại được đoạn đó không? 2, 3. Come on. That's the special gift that we can give it to you. So if you have any message, any special message to send to the Vietnamese audience, what would you say? Nếu như có cơ hội được gửi một thông điệp thật là ngắn gọn gửi đến cho các fan Việt đang có mặt ở đây ngay lúc này, khi các bạn kết thúc tiết mục vừa rồi thì các bạn sẽ nói gì ạ? Yes, so like you have mentioned, it is our very first time performing our latest single. It hasn't even come out yet, so we were super thrilled and excited, and we were very worried at the same time about the reaction, since it was a very different approach musically, but it feels like you guys loved us so much, so we want to thank you so much. And just being able to perform our new song, not in Korea but in a country that we've never been to, so it was so honoring, and we are so happy that we could perform here on Vietnam, so thank you so much. This is also a great honor to have you here with us tonight. Thank you. Thank you. Và một tràng vỗ tay thật lớn từ phía các khán giả Việt Nam dành cho A-Turn, đúng không ạ? We love you. Thank you Vietnam. Và ngay bây giờ cùng với nhóm nhạc A-Turn của Hàn Quốc, hãy cùng chào đón sự quay trở lại sân khấu của các tân binh thăng cấp trong đội hình 11 thành viên của chúng ta. Ở phía bên phải của chúng ta có, và ở phía bên trái chúng ta có, và hãy để cho họ bắt tay nhau để thể hiện tinh thần giao lưu tuyệt vời trên sân khấu của chúng ta, được không? Để đập tay các chàng trai của chúng ta nào. Yeah! Những phần trình diễn trên sân khấu đã kết thúc, những khoảng thời gian để chúng ta bình chọn cũng đã kết thúc. Nhưng niềm vui và tình cảm của các fan hâm mộ thì đang ở lại và đang lan tỏa tràn đầy trên sân khấu này của chúng tôi. Chúng ta sẽ còn tiếp tục được chứng kiến những sự giao lưu cọ sát trên sân khấu giữa âm nhạc Việt Nam giao thoa với sự phát triển của âm nhạc thế giới, để cùng xem các tân binh thăng cấp của chúng ta sẽ vượt lên chính mình và bứt phá giới hạn như thế nào. Một lần nữa, thank you A-Turn for coming to Vietnam. Và thank you tân binh Tuấn Anh. Bye bye. Tương tác đỉnh nhất cùng tân binh toàn năng, tải Mango Plus ngay. Hôm qua thi xong rồi tinh thần của mọi người như nào? Suy sụp. Trời,
Ông nào suy sụp đây? Em. Thế kia sẽ sao? Nửa buồn nửa vui ạ. Thế à? Mọi người có tự tin vào cái kết quả của vòng đấu thứ hai không? Hiện tại thì mình mới biết được cái vòng đấu đầu tiên thì là anh em mình thất bại. Nhưng mà mọi người đánh giá sao về cái tiết mục thứ hai khi mà xem Vacation diễn? Bản thân em là một thành viên trong Vacation thì em muốn thắng. Nhưng mà phần trăm các em nghĩ là sẽ thắng là khoảng bao nhiêu phần trăm? Thực ra thì em nghĩ ở vòng này thì mình đặt mức cược là 90% ấy, nên là em nghĩ mình hoàn thành được thôi chứ không phải là thắng, mà mình hoàn thành được cái mức cược mà mình đặt ra. Xin chào, xin chào, xin chào. Xin chào, xin chào. Wow, sảnh ánh sáng của chúng ta rực rỡ quá. Xin chào nhà sản xuất tài năng Subin và xin chào tất cả 11 bạn tân binh của chúng ta. Và ngày hôm nay Thảo Tâm rất hân hạnh khi có thể được đồng hành cùng tất cả mọi người trong chặng tiếp theo của chương trình Tân binh toàn năng. Kiểu, ủa, sao lại có một cô bé nào rất là nhỏ nhắn đi vào trong cái căn phòng toàn đàn ông như thế này? Cảm giác như là chương trình lại được thổi thêm một làn gió trẻ vào để khiến cho nó tươi mới hơn ấy. Nó nhẹ nhàng hơn để giúp bọn em đỡ căng thẳng trong mỗi lần mà nhận kết quả. Xin được chúc mừng nhà sản xuất tài năng và tất cả 11 bạn tân binh vì đã vượt qua một vòng công diễn 1 vô cùng cam go. Chúng ta có thể có một tràng pháo tay thật to dành cho tất cả các bạn được không ạ? Thảo Tâm cũng biết điều mà các bạn đang mong chờ cũng chính là nhiệm vụ chính thức đầu tiên của Thảo Tâm. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần công bố kết quả của vòng 2 công diễn 1. Trước tiên, Thảo Tâm xin được phép nhắc lại luật thi đấu của vòng 2 công diễn 1 như sau. Tại sân khấu công diễn 1, nhà sản xuất tài năng Subin và 11 tân binh đã đưa ra mức thử thách cho vòng 2 là 90%. Do đó, nếu điểm bình chọn tiết mục của nhóm tân binh đạt 90% điểm bình chọn tiết mục của nhóm quốc tế 8Turn thì sẽ nhận được 100 điểm cá nhân cộng cho từng thành viên. Và ngược lại, nếu không đạt sẽ bị cộng thêm 3% vào mức thử thách của công diễn 2. Ngoài ra, nếu tổng điểm bình chọn 2 tiết mục vòng 1 và vòng 2 của nhóm tân binh đạt được 70% trở lên trên tổng số khán giả tham gia bình chọn thì nhóm sẽ an toàn. Và ngược lại, nếu không đạt thì sẽ có một thành viên bị đóng băng, đồng nghĩa với việc sẽ không được tham gia vào công diễn 2. Thành viên bị đóng băng chính là thành viên có điểm bình chọn cá nhân thấp nhất trong 11 tân binh có mặt tại đây. Theo thống kê của ban tổ chức, tổng số khán giả tham gia bình chọn cho 2 vòng là 1.489 khán giả. Điều đó đồng nghĩa với 70% tổng số này, tương ứng với 1.042 điểm. Đây là số điểm mà các bạn phải đạt được để vượt qua mức an toàn. Kết quả vòng 2 của công diễn 1 sẽ được công bố ngay sau đây. Và tôi xin được mời nhà sản xuất tài năng Subin sẽ nhận kết quả cho các bạn tân binh của mình ạ. Xin mời anh. Khoan review lại tí nhá. 1.000 điểm à? 1.042 ạ. Mà hôm qua cái vòng đầu tiên 8Turn đạt là 630 mà mình còn không vượt qua được. Phải tầm hơn 1.000 điểm thì mình sẽ không bị đóng băng. Ok, hy vọng nhá. Anh đi ạ. Bài Vacation ít cũng phải được khoảng 600 thì mới an toàn. Còn không thì sẽ bị đóng băng một người. Mặc dù qua 8 kỳ sát hạch và lần nào cũng sẽ phải đợi một người nào đó. Và lần này thì cái tinh thần nó vẫn không đổi. Nó vẫn là một cái gì đấy, cái cảm xúc nó vẫn rất là lo lắng, rất là bồi hồi. Thì hôm qua thật ra anh cảm thấy
rất là tự tin với cái bài Exposure của mình. Biết là cái kết quả không được như ý lắm thì anh cũng biết được là những cái điểm mà mình còn thiếu sót như thế nào á. Khi mà anh xem anh em trình diễn thì thực sự đây là một cái bài mà nó có cái độ hoàn thiện theo anh đánh giá là top đầu trong những cái tiết mục anh em mình đã từng trình diễn từ đầu chương trình đến bây giờ luôn. Nhưng mà để nói về có một cái điểm nào đó mà khiến người ta sẽ wow, người ta sẽ nhớ ấy, thực sự là chưa có. Tại vì cái mức năng lượng mà anh em duy trì từ đầu bài đến cuối bài á, nó đều như là như nhau luôn. Cái drop cuối sẽ là cái drop mà khi mà anh em làm cái động tác chạy hàng ngang á, sẽ là cái drop mà tụi mình sẽ kỳ vọng nhiều nhất. Nhưng mà đến cái đó thì lại nó không wow những gì mình kỳ vọng. Thông qua đấy thì mình cũng cảm nhận được rất là rõ cái sự chênh lệch cũng như là cái đẳng cấp của nhóm Hàn Quốc. Tính tới cái độ hiểu động tác, từng động tác thì nó chưa có, nên là duy trì được cái năng lượng nguyên một bài nó build up lên thì hơi khó. Lúc mà em diễn sao em thấy hơi tiếc một xíu. Chưa có đủ đã, cảm giác có thiếu gì á. Chưa có đủ hết mức như mà mình muốn. Em thấy mọi người đang bị thiếu mục đích lên sân khấu á. Giả dụ mà thua đi thì mọi người cũng gọi là cũng không thiệt lắm. Mà thắng nhưng cái phần thưởng nó cũng không quá lớn. Tâm trí là diễn bình thường ấy. Có thể mọi người đang so sánh với cái đợt showcase, anh em nhảy rất là sung. Bởi vì đấy là cái sân khấu cuối cùng chọn ra top 11 nữa. Ý em nói là bên team Exposure đang không ấy hả hay sao? Em cũng thế, cá nhân em cũng thế. Không thể nào nói là tụi mình thiếu năng lượng được, tại vì năng lượng bài này nó khác hoàn toàn so với những cái bài mà hùng hục trước kia. Nói chung là mỗi người có một cái cảm quan, một cái cách nhìn khác nhau thôi. Đối với anh thì trong team Exposure mọi người đã giữ đúng cái mood bài đó. Khi lên sân khấu thì không biết có vấn đề gì hay không mà mọi người lại tạo cảm giác cho mọi người là nó chưa đủ wow. Nói chung là cái đợt này thì cũng là một bài học, tại vì lần đầu tiên mình ra thi đấu vậy thì chắc chắn sẽ có rất nhiều kinh nghiệm, mình mới mà, trang giấy trắng mà. Cái kết quả hôm qua của em nhận lại được thì em cảm thấy nó khá là bất ngờ. Như anh Cường cũng nói thì bài này em rất là tự tin về phần nhạc lẫn phần nhìn. Nhưng mà kém may mắn hơn xíu là mình lại đấu một nhóm tiền bối có kinh nghiệm dày dặn hơn mình thì nó lại khác. Mình thấy Vacation mở màn rất là ok luôn. Rất là bắt mắt là dính vô liền luôn. Kiểu chú thơ nó là phải over lên thì mọi người làm over thiệt. Không biết là bài nào có thể thuyết phục được khán giả nhiều hơn thôi, chứ còn mỗi bài đều có một cái màu sắc hay riêng. Bởi vì bài bọn em nó cảm giác mà bung kiểu vui sướng thì nó dễ diễn hơn là bài Exposure. Nhưng mà với cái số điểm 510 của bài Quy của bên tiền bối A-Turn thì em đang khá tự tin về cái bài Vacation của mình. Yes. Tại vì em luôn đặt cái sự tự tôn về anh em của mình lên hàng đầu và em rất tự tin. Với cả vòng này mình đặt cược cũng có 90% rồi nên là anh nghĩ là vòng này mình có thể hoàn thành được. Cái này anh muốn nói chút nhá. Đây là cái tinh thần học hỏi đó, là cái thứ mà mình sẽ luôn luôn phải làm rồi. Nhưng mà bước vào một cuộc thi mà với một cái vị trí là đại diện cho nhóm nhạc ở Việt Nam thì anh cũng mong muốn mọi người phải có một cái cảm giác kiểu như là hiếu thắng hơn một chút để tự thúc đẩy bản thân mình. Để mỗi khi bước lên sân khấu là mọi người phải chứng minh được là người Việt Nam mình ít nhất là có thể mang lại rất nhiều giá trị cho các bạn bè quốc tế có thể nhìn thấy được điều đấy. Nên là ngoài việc mình chỉ dừng lại ở cái tinh thần chỉ là học hỏi kiểu giao lưu, kiểu như là không quan tâm đến kết quả nhiều hay là sau đấy thì nó không nên như thế lắm. Là bây giờ mọi người đã có một cái level nhất định nên bây giờ mình càng phải có một cái yêu cầu cao hơn nữa, kiểu như là ích kỷ không xíu. Phải bây giờ có những yêu cầu cao hơn nữa, phải hơn thua hơn nữa, kiểu như là cũng phải chứng minh bản thân mình nhiều hơn nữa rồi đấy. Vượt qua cái nỗi sợ để ngày càng dễ level up lên hơn. Bây giờ chỉ còn mong chờ vào Vacation thôi. Bây giờ Vacation. Giờ Vacation qua là Dù gì cũng trải qua rồi ấy, thì anh em cũng đừng có để ý nhiều quá. Thắng thì vui mà thua thì cũng chả sao cả. Thua chả sao là không đúng luôn nhá. Ví dụ như có ai bị đóng băng hay sao, anh phải nghĩ cho đồng đội của mình rồi chứ. Như Cường ấy, Cường nói không đúng, Duy nói không đúng. Nói chung là mình phải cân bằng đã. Vừa tinh thần học hỏi mà vừa có một chút gì đó muốn chiến thắng. Mình đại diện cho nước nhà của mình mà. "11 người thì 11 cá tính, 11 cái tôi nữa, nên là mọi người đang thật sự chưa gọi là hòa nhập với nhau á.
mọi người đang bị muốn thể hiện cái riêng của mình nhiều quá. Đúng rồi. Lúc nào cũng vì nhóm, vì cái chung hết. Để mình thi nhóm mà đâu có thi kiểu solo đâu. Và cái sự đồng đều á, nó sẽ thể hiện được một thứ là cái nhóm đấy có một cái độ chuyên nghiệp rất là cao. Mình ghét cái cảm giác này ấy nhỉ. Khi mà Subin bước vào phòng nhận kết quả thì cái cảm giác nó cái kiểu là mình hồi hộp, tim cũng đập mạnh, cũng khá là nói chung là bồn chồn đi. Kết quả vòng 2, công diễn 1, mức thử thách. Ghét phong bì. Anh rất là ghét những cái cảm giác này. Thực sự cứ mỗi một lần mà mình phải nhìn những cái kết quả ấy thì là một lần mà kiểu rất là áp lực, rất là hồi hộp. Trong cái ngày vừa rồi thì như anh đã nói thì tất cả những gì các em có thể làm thì các em cũng đã show ra hết rồi. Anh cũng mong muốn rằng dù kết quả có như thế nào thì công diễn tiếp theo chúng ta vẫn phải tiếp tục giữ lửa và tiếp tục giữ được tinh thần để thi đấu thật tốt. Mức thử thách xác nhận là 90% và kết quả là 102%. Xin chúc mừng tất cả các bạn tân binh. Việc vượt qua vòng 2 đồng nghĩa với việc mỗi bạn tân binh nhận được 100 điểm cá nhân ạ. Tất cả các bạn Không bị không điểm nữa. Không điểm nữa. Em lúc đầu tụi em chỉ nghĩ là một là mình đạt chỉ tiêu thôi, chứ không có nghĩa là mình đạt qua mức chỉ tiêu luôn. Vui mà kiểu có sức sống trở lại luôn. Thì khi mà mình đọc cái kết quả ra thì nhìn cái niềm vui của các em, mình cũng vui lây ấy, mình cũng tận hưởng cái niềm vui đấy chung với các bạn luôn. Cái tiếng hò reo đấy nó là một cái chút bỏ đi những cái ngày tập luyện vất vả, và đúng như những gì mà mình mong muốn thì nó là một cái tiền đề để tạo nên cái động lực cho cái vòng tiếp theo. Trời ơi, nãy tôi về đây tôi phải nhịn cười lắm đó. Em bảo với Long Hoàng thả nào mặt anh Subin cũng căng. Kiểu mình cũng muốn để một cái thái độ và một cái tâm trạng rất là bình thường và nghiêm túc để các bạn không đoán được. Đấy, nhưng mà không biết là mình diễn dở hay sao ấy, nhưng mà hình như mình nghĩ là các bạn hình như cũng đoán hết được ra kết quả rồi hay sao ấy. Là lúc em ngồi dưới và em có bảo là anh Subin bước vào cái gì cũng sẽ giả vờ lạnh lùng căng. Kiểu anh Subin đang cố gắng dằn lại, nhưng mà cái ánh mắt anh Subin rất là vui. Kết quả vòng 2. Bình thường nếu mà là mình thi thì Subin sẽ mở bạch một phát là ra kết quả luôn, kiểu tự tin ấy. Khi mà mình mở kết quả cho các bạn tân binh thì Subin mở rất là từ từ, giống như kiểu phải nặn ấy, nặn từng chữ một. Công diễn 1, mức thử thách. Lúc đấy mình vẫn còn đang hồi hộp và mình phải check lại cho mình nhìn có đúng không, là mình chính xác là đã thắng cái vòng đó không ấy. Yes. Tuyệt vời. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với một phần vô cùng quan trọng, số điểm chi tiết của 2 vòng thi của công diễn 1 ạ. Xin mời. Chúng ta có 613 điểm. Soát luôn. 613 điểm của Exposure. 613 tương đương với 97,3%. Là một số điểm rất suýt sao so với con số mà các bạn lựa chọn, phải không ạ? Tiết mục của nhóm nhạc A-Turn, Walk It Out. Hãy cùng xem số điểm là bao nhiêu. Xin mời.
630 điểm. Thực sự rất là tiếc lắm. Mình ơi, người tính không bằng trời tính. Em cũng có hơi chạnh lòng về kết quả của Exposure. Team để thua nhưng mà với một cái điểm số nó sát nút như vậy thì bản thân mình cảm thấy đáng lẽ ra là chúng ta đã có một cái niềm vui nó trọn vẹn hơn. Ban đầu tụi em tính là nghĩ là cái bài Exposure sẽ là cái bài mà gọi là chiếm phần thắng nhiều nhất. Tại vì Vacation đang bị trục trặc thì cái sự thể hiện maybe nó sẽ không tốt. Nhưng mà đâu biết được. Kết quả đã như vậy rồi nên là bọn em cũng không nên quá buồn, là bọn em nên ngồi lại với nhau và bàn bạc lại để xem rằng là mình thiếu ở đâu và cần phải làm gì ở công diễn 2. Và chúng ta sẽ đến với vòng 2. Với 519 bình chọn, các bạn có 102%. Cũng may là không đặt 100 với 115 ạ. Cũng rất là suýt sao. Em nghĩ là anh Subin đã gọi là có một quyết định gọi là chính xác. Tại vì qua câu 1 mình còn quá là nhiều thiếu sót và mình cũng chưa biết là mình sẽ phải đấu như thế nào. Exposure tự tin nhiều nhất nhưng mà lại là thất bại. Đó là bài học cho bọn em luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần tổng kết điểm của công diễn 1 ạ. Wow. An toàn rồi. Con mình đồng băng. Xin chúc mừng tất cả 11 tân binh của chúng ta với 1.132 điểm. Các bạn đã vượt qua thử thách thành công, tương đương với việc không có tân binh nào bị đóng băng ạ. Xin chúc mừng các bạn ạ. Đầu lửa đây sao đóng băng được? Lửa đây mà. Rất là vui vì thành quả của các anh em của mình cũng đã được đền đáp. Phần cũng thở phào vì vì không xong mình vẫn được tiếp tục để diễn. Ngày hôm nay là một ngày rất là ok đối với mình, một ngày tuyệt vời. Và bây giờ chúng ta sẽ đến một phần quan trọng không kém, đó chính là điểm cá nhân của từng tân binh sau đêm công diễn 1 ạ. Hiện đang dẫn đầu là tân binh Lâm Anh với 393 điểm. Khi mà bảng điểm nó được lộ lên thì mình sẽ tìm tên mình đầu tiên. Thì theo cái thói quen ấy, em hay nhìn ở giữa, xong rồi em sẽ nhìn xuống dần dần. Nhưng mà lần này em nhìn mãi không thấy đâu, thì chợt nhiên em nhìn lên số 1. Cũng thấy Nguyễn Lâm Anh ở đấy. Cũng khá là sĩ một tí, thấy hơi tự hào. Rất may mắn là được khán giả yêu thương. Em muốn đứng thứ nhất dài dài. Em thấy là xứng đáng mà, tại vì Lâm Anh hôm qua biểu diễn quá tốt, xuất sắc. Lần nữa Lâm Anh rất là hợp với bài đấy. Có một cái vai rất là kiểu thư sinh nhá, thư sinh học giỏi nhá, kiểu lập ra thư sinh học giỏi, nên là vào những cái vai kiểu như là Vacation thì rất là hợp. Tiếp đến là tân binh Bạch Hồng Cường 373 điểm. Và tiếp đến là Tạ Hoàng Long 305 điểm. Team 3 của em lại thống trị cái bảng đấy. Xem điểm cá nhân thì em thấy em đứng hạng 8. Cũng gần, cũng thấp rồi đó, cũng gần chót bảng rồi. Mà quay đi quay lại thì em thấy anh Quang còn dưới em nữa. Kiểu bản thân em cũng thật sự rất là cố gắng ấy. Em chưa bao giờ kiểu cho phép bản thân mình ngừng lại hết. Em luôn cố gắng nỗ lực và học hỏi được càng nhiều càng tốt. Nhưng mà em nghĩ là khán giả sẽ luôn là những người công tâm nhất, cho tụi em những cái nhìn, những cái đánh giá khách quan nhất. Nên là em rất là tôn trọng kết quả. Như là một công diễn thì sẽ có những tệp khán giả khác nhau. Sẽ có rất là nhiều tệp khán giả đến, vừa là fan quốc tế, vừa là fan của các nhóm nhạc quốc tế nữa, vừa là fan của tân binh. Và trong đó tân binh rất là nhiều người. Nên là mọi người không có gì phải lo lắng về những cái đấy cả. Có thể hôm nay em top 2, mai em top 12 chẳng hạn, điều đấy thì nó cũng rất là bình thường. Vậy là công diễn 1 đã chính thức khép lại. Kết quả là mỗi thí sinh của chúng ta, mỗi bạn tân binh sẽ được cộng 100 điểm cá nhân và không một tân binh nào bị đóng băng cả. Đây là một kết quả rất xứng đáng với tất cả nỗ lực của tất cả mọi người. Cho nên là chúng ta hãy một lần nữa cho bản thân một tràng pháo tay thật là lớn cho tất cả chúng ta, được không ạ?
trước khi Thảo Tâm công bố quy tắc thi đấu của công diễn 2, ngay bây giờ chúng ta sẽ được biết nhóm nhạc quốc tế nào sẽ tham gia cùng các bạn tân binh tại công diễn 2 ngay tại sân khấu này ạ. Wow. Xin mời tất cả các bạn hãy hướng mắt về phía màn hình. Just Be. Chúng ta có Just Be đến từ Hàn Quốc. Câu diễn 1 chúng mình đã phải đối đầu với cả một nhóm Hàn. Mà cái nhóm Hàn ở câu diễn 2 lại còn là tiền bối của nhóm Hàn ở câu diễn 1. Thì mọi người cũng hiểu là cái level càng ngày nó càng được up lên. Phải nói là nổi da gà đấy, xem đến đâu nổi da gà đến đấy đấy. Wow. Đó là nhóm nhạc Kid Phenomenon đến từ Nhật Bản. Ôi, lẽ là công diễn 2 có 2 nhóm. Đúng vậy. Không chỉ có một nhóm nhạc quốc tế như công diễn 1. Tại công diễn 2, chúng ta sẽ chào đón đến 2 nhóm nhạc quốc tế. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Trời ơi, đấu một nhóm đã chày ra chóc vẫy ra đây rồi, bây giờ đấu tận 2 nhóm. Không biết là sẽ phải như thế nào nữa đây. 2 đánh 1, không chột cũng quẻ. Nhưng mà cũng phải chiến thôi, chứ biết sao giờ. Áp lực thì áp lực, nhưng mà như mình vẫn nói ngay từ đầu là mình đến đây với một cái tinh thần chiến đấu để chứng minh con người Việt Nam mình có thể so sánh được với các bạn bè quốc tế. Nên là bất cứ là đối thủ là ai thì em cũng sẽ luôn luôn như thế. Sau khi chúng ta đã biết được những gương mặt mà chúng mình sẽ gặp gỡ vào công diễn 2 là ai, Thảo Tâm xin được phép công bố quy tắc công diễn của công diễn 2 như sau. Công diễn 2 gồm 2 vòng đấu. Vòng đấu đầu tiên, 2 nhóm quốc tế lần lượt trình diễn trước và nhóm tân binh của chúng ta sẽ trình diễn sau. Sau đó, chương trình sẽ thực hiện so điểm bình chọn tiết mục của nhóm tân binh với trung bình cộng điểm bình chọn của 2 tiết mục của 2 nhóm quốc tế để tìm ra kết quả thành công hoặc thất bại, chinh phục mức thử thách. Gọi là một nhóm thôi đã thấy vất vả, và đây 2 nhóm mà cộng vào và chia ra nữa thì càng mệt hơn. Nghe xong đã thấy gọi là áp lực x 10 lần lên à. Vòng này chắc cũng căng đấy, và cũng phải gọi là đau đầu lắm nhóm đấy. Và ở vòng đấu 2, trước khi bắt đầu vòng đấu 2, nhà sản xuất toàn năng Subin sẽ dựa vào kết quả vòng đấu 1 để bí mật lựa chọn một trong 2 nhóm nhạc quốc tế để so điểm. Sau khi cả 2 nhóm quốc tế và nhóm tân binh trình diễn xong, tiến hành so điểm nhóm tân binh với nhóm quốc tế mà nhà sản xuất toàn năng Subin đã lựa chọn trước đó để tìm ra kết quả thành công hay thất bại, chinh phục mức thử thách. Mỗi công diễn sẽ có một cái luật khác nhau, và xong mình kiểu mình phải cái công 1 ấy mình đã phải ngồi cỡ mấy tiếng đồng hồ để nhờ mọi người lý giải ra thì mình cũng mới hiểu được. Công này thì mình cũng nghĩ là mình sẽ phải mất 1 đến 2 ngày để mình có thể suy ngẫm ra được cái luật lần này. Vậy là cách mà chúng ta so điểm sẽ thay đổi trong 2 vòng thi ạ. Tức là ở vòng 2, nhóm tân binh chỉ so điểm với một nhóm quốc tế mà thôi. Nhưng việc so điểm với nhóm nào sẽ được giữ kín cho đến đêm công bố. Đối với mình từ trước giờ mình nói là mình không gán bất cứ một cái gì liên quan đến âm nhạc. Vậy cho nên mình cũng muốn mang cái năng lượng này dành cho các em của mình. Đó chính là dù chúng ta sẽ phải đối đầu với những nhóm nhạc cũng như là đối thủ tầm cỡ và rất là mạnh, thì chúng ta vẫn không được nhụt chí ấy, và bị kiểu cảm thấy là ôi vì họ mạnh quá nên chúng ta sẽ không vượt qua được đâu, thì chúng ta sẽ không bao giờ thắng được và chúng ta sẽ không bao giờ làm nên được những cái thứ bùng nổ vượt ra khỏi cái vùng an toàn của mình. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tiến đến một phần vô cùng quan trọng cho công diễn 2 mang tên tiếp sức tân binh. Hoạt động này sẽ giúp các bạn có cơ hội được giảm trừ mức thử thách tại công diễn 2. Để bắt đầu, tôi xin được mời nhà sản xuất toàn năng Subin sẽ chia ngẫu nhiên 11 tân binh đang có mặt tại đây thành 2 đội thi ạ. Chắc chia như này luôn nhé hả? Ok, chắc anh sẽ chia như này luôn. Dạ vâng ạ, vô cùng gọn lẹ ạ. Anh có tò mò không biết vì sao mà đội 11 bạn lại được phân chia như thế này không ạ? Cũng chưa biết là về hoạt động gì, không biết là về thể lực thể thao hay là trí tuệ nữa.
Nhưng mà anh nghĩ là dù có ở đội nào thì các bạn ấy cũng sẽ là những đồng đội gọi là tốt của nhau thôi. Vâng, Thảo Tâm tin đã là tân binh toàn năng thì ở vị trí nào các bạn cũng sẽ tỏa sáng, có phải không ạ? Và bây giờ Thảo Tâm xin phép được mời nhà sản xuất toàn năng Subin sẽ đến phòng quan sát. Anh không được chơi với các bạn hả? Dạ, anh không có được tham gia. Chán thế. Ok, thôi anh đi đây. Lại đuổi rồi. Bye. Và bây giờ xin mời hai đội thi sẽ tiến về những căn phòng mà chúng tôi chuẩn bị để chúng ta có thể thực hiện thử thách này ạ. Xin mời cả hai đội thi ạ. Yes. Tiếp sức, có thực sự là tiếp sức không? Trước mặt các bạn tân binh là bảng phân chia vị trí các thành viên trong một nhóm nhạc. Mời các bạn lựa chọn và sắp xếp tên thành viên tương ứng với từng vị trí. Sau khi sắp xếp xong, với mỗi một vị trí trùng khớp giữa hai đội, các bạn sẽ được trừ 0,5% mức thử thách cho vòng 1, công diễn 2. Khá thú vị đây, tại vì mỗi người đều có một cái suy nghĩ, một cái cách nhìn riêng của họ. Thì không biết là sau 150 ngày ăn ở với nhau thì các bạn đã có hiểu nhau chưa? Bọn em biết đáp án. Vì là bọn em thống nhất với nhau một cái tinh thần là không để ai bỏ lại. Tại vì là anh em cũng sẽ hiểu được. Các bạn có 10 phút để sắp xếp. Thời gian 10 phút, bắt đầu. Nhiều công năng quá. Cái trước main dancer, hai cái trước là không cần phải bàn cãi, là cái trước main dancer Bắc Nê là có chủ rồi, là Lê Phạm Minh Quân và Phúc Nguyên. Vocal thì chắc chắn là Hổ Sơn là người chắc nhất. Lead dancer. Lead dancer có thể là Minh Tân cũng được. Nên để main rapper là anh Cường và sub rapper là anh Lân. Hai cái vị trí đấy anh vẫn nghĩ là anh Cường và Lân. Ok. Hợp lý, Duy Lân hợp lý nè. Sub vocal. Bây giờ có Lâm Anh, có Duy. Lâm Anh, Duy và Hoàng Long đây là về mảng vocal thì anh nghĩ sub vocal Duy sẽ hợp lý hơn. Long hợp với lead vocal hơn. Đức Duy hợp lý nè. Center của anh. Center của ai? Em vào main vocal đi, anh làm center. Hoặc là center là Lâm Anh và face of the group là anh Quang. Bộ mặt của cả nhóm này. Còn bây giờ còn ai? Còn Hiếu, Lâm Anh với lại Đông Quang. Kinh ở vị trí center vẻ quan trọng, các bạn nghĩ hơi lâu. Thôi anh tới đây để làm center mà ghi vô. Em vẫn rất muốn để làm center nhưng mà em đang top 9 voting đó nên cảm thấy em không em thấy cái top 9 nữa chả liên quan đến việc mà cái này cả. Quang, chủ yếu là vị trí mình phù hợp với anh như nào. Ghi vô Đông Quang luôn. Face of the group nó cũng quan trọng nha cái này. Face of the group kìa. Face of the group là phải đảm nhiệm những phần như nào? Face of the group phải là một người có khả năng phát biểu tốt, là đại diện của cả nhóm, không hẳn là leader mà đại diện của cả nhóm. Và face of the group cũng là một gương mặt mà có giá trị thương mại cao. Visual có thể gọi là một cái gương mặt gọi là hút nhất ấy, sáng nhất, hút nhất. Anh nghĩ với độ nhận diện hiện tại nha thì có vẻ Lâm Anh phù hợp với face of the group, còn visual phù hợp với Hiếu tại vì kiểu Hiếu có lợi thế về vóc dáng hơn Lâm Anh. Chốt nha. Bây giờ mình chia từ trên xuống dưới đi. Cái này hơi khó này. Mình chơi từ cái dưới trước này. Main vocal trước đi, Hữu Sơn đi. Vocal Hữu Sơn đi. Mắc Nê là Phúc Nguyên rồi.
Sub rapper anh Lân nhé. Rapper với main rapper hai người nè. Anh nghĩ cái đấy để sau đi. Anh nghĩ main dancer thì cứ để anh Quân đi đã. Vì ai dám nhận thì tôi chưa đó. Coi chừng nhá. Phải giữ nhá. Bây giờ vậy không giữ em lấy em lấy cái này, thôi em lấy cái này. Em lấy cái này luôn. Lead vocal Long Hoàng, sub vocal Lâm Anh. Lead này chắc là Quan này, còn sub là em đúng không? Sub vocal thì ghi em đi á, em ghi em đi. Anh nghĩ em ok. Duy. Còn Duy nhỉ? Duy nhỉ. Thật ra là một vị trí này có rất là nhiều người hiểu không? Chứ không phải là chỉ còn một vị trí là một người đâu. Bây giờ nha, mình tính kế phương án ít nhất trong nhóm này rapper này. Không, em nghĩ là nếu mà thế này có vẻ là ít người này. Này rapper trong nhóm mình ít. Thì bây giờ trong nhóm mình rap ít thì mình chọn rap cái này. Rap thì chỉ có em, anh Cường với cái ai nhỉ? Duy à? Duy cũng rap ấy. Không, anh nghĩ Duy là bè á, Duy là này nè. Long nhá, Long Hoàng là hợp lý đấy, em nghĩ Long Hoàng hợp lý. Em nghĩ Long Hoàng lead vocal được. Long lúc nào cũng thích bắt đầu. Tại vì Long chắc. Anh nghĩ cái này cho Duy nè. Sub vocal à? Để mà so với những vị trí còn lại thì thực ra anh Lâm Anh thì anh vẫn nghĩ visual đấy Lâm Anh. Em muốn này. Trong 6 tháng nữa vẫn khó. Lead dancer là Minh Tân nhỉ? Anh nghĩ Minh Tân. Sub vocal Đức Duy đi à? Đức Duy với cả là Lâm Anh đi ha. Nào nè. Giờ em chọn nào nè. Rapper là khó này. Nếu mà trùng nhau thì em nghĩ là anh Cường vẫn sẽ là main rapper thôi. Ok, chắn là anh sẽ làm em nghĩ là nếu mà ở trên được trùng thì anh Cường vẫn sẽ là main rapper. Vậy em dí cái này đúng không? Em sub rapper rồi. Anh nghĩ visual là Hiếu đi. Hiếu Lâm Anh đi. Cái này vi chung được hai người. Thật Long Hoàng cũng được nhá. Long Hoàng là cũng hơi ok nhá. Thực ra thôi visual ghi cả nhóm vào. Đây, anh nốt cho. Bây giờ ghi theo nguyện vọng đi. Bây giờ mọi người cảm thấy là từ bản thân mình tự đánh giá bản thân thôi. Ít nhất là mình muốn hướng tới cái nào, hoặc là mình đã cảm thấy mình đang ở cái nào thì mình có thể nêu ra nguyện vọng để mình có thể nốt lên cái bảng này. Rồi cho Lâm Anh trước đi, nguyện vọng đi. Nguyện vọng của em thì em muốn lead. Nguyện vọng của em lead vocal và visual. Xóa đi. Và những option thứ hai của mình được nêu nguyện vọng là coi như mình xóa đi, mình lấy option đầu thôi. Cái này khó thế. Cái này nó là một người chọn là Đông Quan với cái này Đông Quan, em nghĩ Đông Quan, cái này là Cường Bạch. Cái này cho Lâm Anh đúng rồi. Hay Lâm Anh làm rap. Thế bây giờ hay để Face of the Group là Lâm Anh được. Cái này để Hiếu. Thay đổi nhanh nó hợp lý hơn. Đét rồi đấy, căng nét rồi. Đét lắm rồi đấy. Hợp lý nhất rồi đấy. Em thấy hợp lý nhất rồi đấy. Không thể hết cỡ rồi đấy. Hết cỡ rồi. Cái là gọi là kịch trần này. Tôi xin thông báo có một vài vị trí không trùng khớp. Các bạn có duy nhất một cơ hội để sắp xếp lại. Thời gian sắp xếp lại là 3 phút. 3 phút bắt đầu. Cái này hợp lý nhất rồi. Ai chà. Bây giờ Thảo Tâm xin phép mời hai thí sinh từ hai đội sẽ lên hỗ trợ Tâm để chúng ta có thể đối chiếu kết quả được không ạ? Ok, mọi người đã sẵn sàng chưa ạ? Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đếm 3, 2, 1 và lật chiếc bảng này ra đằng trước nha. 3, 2, 1, lật. Thấy chưa? Sub rapper Đức Duy à? Đây, Cường Bạch kìa. Sub vocal Đức Duy kìa. Đổi băng nghề không người rồi. Ủa sao rapper là Duy? Không, tôi không làm sub được đâu, tôi phải làm main. Trời ơi. Thấy chưa, Cường Bạch chưa? Em bảo chắc chắn là như thế luôn. Bọn em đã phải rất là mất thời gian để chọn được những vị trí này sao cho mà cân đo đong đếm phù hợp nhất và công bằng và
nó đủ vị trí nhất cho 11 người ở đây. Vậy thì hiện tại Thảo Tâm xin phép được công bố là chúng ta có vị trí center, visual, main vocal, lead dancer, magne và main dancer là những vị trí mà cả 11 tân binh ở đây đều đồng ý. Với mỗi một vị trí trùng khớp giữa hai đội, các bạn sẽ được trừ 0,5% mức thử thách cho vòng 1 công diễn 2. Và điều đó tương đương với 3/5. Dạ cảm ơn. Chúng ta được trừ 3,5% thử thách tại vòng 1 công diễn 2 ạ. Xin chúc mừng các bạn ạ. Lúc đây em nghĩ là khoảng 5% đấy. Em nghĩ là cũng phải 5% là cũng phải 10 người chứ không ít đâu. Nhưng mà hóa ra là chúng em cũng chưa hiểu nhau đến thế đâu. Em nghĩ là chả đổi đâu. Cho bên kia đổi cho nó giống mình đi. Phía dưới của mình đi. Anh nghĩ là phía dưới của mình đi. Để bên kia đổi, để bên cái kia của đổi. mình là cái kịch trần nhất rồi đấy. Em thấy bạn này hợp lý nhất rồi. Bạn này hợp lý nhất rồi. Thôi cứ để ý nghĩa đi. Nhưng ví dụ bên kia mà bảo để bên này đổi ra. Chiến thuật của mình là sẽ để bên kia đổi để cho giống mình. Hai ý tưởng lớn gặp nhau đúng là một nhóm gì nữa. Ai chà, tâm đầu ý hợp quá ta. Đúng là ở lâu với nhau khác. Anh có thấy là lúc đầu thì mọi người có ghi ở trong các cái bảng phân công ấy, ở mỗi một vị trí ấy, nó không phải đơn thuần là chỉ có một người đảm nhiệm, mà anh biết là các em cũng đã nghĩ đến việc là một bạn có thể là đảm đương được rất là nhiều vị trí khác nhau. Nhưng mà khi mà luật chơi của chương trình đưa ra đó chính là mỗi một cái vị trí này chỉ có một cái tên thôi, thì nó là những cái thứ mà nó thể hiển hiện nhất trong qua từng cái bài test cũng như là các cái đợt mà sát hạch vừa rồi và các cái công diễn vừa rồi mà gần nhất với các em. Đó thì sau cái bảng này nó cũng không phải là cái bảng final cuối cùng của cái cuộc thi này và cái vị trí cuối cùng của các em. Nhiều khi sau này các em có thể thay đổi, khai phá ra thêm những cái tiềm năng của bản thân để mình biết thêm là mình có thể đảm nhiệm được cái vị trí khác ấy. Anh nghĩ rằng đây nó là một cái bài test để mọi người hiểu thêm về đồng đội của mình và cái khả năng mà mình đang làm thôi. Ok ha. Ok, chúc mừng các em. Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà sản xuất tài năng Subin. Và như thế chúng ta được trừ 3,5% thử thách so với vòng 1 tại công diễn 2. Và điều đó cũng kết thúc nhiệm vụ ngày hôm nay của Thảo Tâm. Rất vui vì đã được gặp gỡ tất cả mọi người ngày hôm nay. Và hẹn gặp tất cả mọi người tại công diễn 2. Cảm ơn ạ. Cảm ơn mọi người. Sub rapper. Ban đầu anh chắc chắn là anh với em chỉ là có 2 vị trí đó thôi. Em chắc là không phải thay đổi. Không ai khác ngoài hai chúng ta hết. Maybe là đổi chỗ cho nhau rồi. Anh xác định mặt định luôn là Duy sẽ chọn sub vocal. Với lại em cũng muốn chọn Duy sub vocal rồi nó hợp lý. Còn bên đây mặc định là Duy nó phải Duy muốn rap. Duy rất là muốn rap. Hôm bữa Duy có team tâm sự là Duy muốn rap luôn. Cái vị trí rapper là dễ chọn nhất luôn á. Nhưng mà bên này mới cứ chọn lại hoài. Thế là nhìn như biết rapper là ai luôn rồi. Mấy rapper vào sức mà. Nghĩa là rap thì 11 thằng nào rap cũng được hết á. Nhưng mà vấn đề là ai định hướng theo rap, ai phù hợp theo rap, cái tông giọng ai phù hợp nhất với rap. Em chọn cái phù hợp với định hướng của tất cả mọi người. Đúng rồi. Chứ không có phải là chọn theo cái kiểu mà mình tham vọng như thế nào. Hài lòng không? Hay thích visual hơn? Không. Bình thường. Long Hoàng thích main vocal. Hồi nãy em cũng nghĩ là bên anh sẽ để Long Hoàng làm main vocal, tại vì Long Hoàng muốn làm main vocal hơn. Không, thực tế nó gật nãy giờ kìa ba. Là anh biết kết quả bên kia như nào rồi, nhưng mà tại vì anh không thích thôi. Tí ra tin đội kia sẽ đổi chứ. Tin là đội kia sẽ đổi theo mình. Anh biết là bên kia sẽ để anh là main rapper rồi. Đúng rồi, anh đổi rồi. Em bảo thể nào anh Cường là main rapper và em sub rapper. Thì đó chỉ cần Duy sẽ là Duy nhau hết rồi. Duy sẽ là sub vocal, bọn em biết rồi. Nó sẽ được giảm bao nhiêu? 5,5%. 3,5 thôi. 3,5 nếu full hết thì được 5,5%. Mọi người ơi, chúng ta lại gặp nhau rồi. Thật bất ngờ. Chị thế? Sao vậy chị? Chuyện là vậy nè em. Thảo Tâm vừa nhận được một cái thông tin rất là thú vị. Nhà sản xuất toàn năng Subin
vừa trao đổi với ekip là muốn có một buổi bầu chọn nhóm trưởng dành cho công diễn 2. Đây là một cái điều mà em đã mong muốn từ rất lâu rồi. Sớm muộn gì nó cũng sẽ xảy ra, nên là em không có bất ngờ lắm. Sau cái công diễn 1 vừa rồi thì bản thân Soobin cảm thấy là trong nhóm đang bị đang bị thiếu mất một thứ trong cái việc bao quát một nhóm nhạc cũng như là các thành viên còn lại. Vậy cho nên là Soobin đã mong muốn yêu cầu với nhà sản xuất là nên có một buổi voting tìm ra một leader cho Tân Binh Toàn Năng công diễn 2. Nhóm trưởng sẽ chỉ nhận nhiệm vụ này cho đến hết công diễn 2 mà thôi. Những bên được tham gia vào cuộc bỏ phiếu này là 11 bạn tân binh và các thành viên trong ekip. Nghĩa là đại diện của tổ đạo diễn nè, truyền thông nè, đó, sản xuất nữa. Em thấy cái việc này rất là công tâm. Tại vì ekip dù gì cũng là người quan sát tụi em rất là rõ. Quy tắc để chúng ta bầu nhóm trưởng như sau. Các bạn sẽ cùng nhau tham gia bỏ phiếu kín. Mỗi người sẽ có 2 phiếu bầu. Các bạn có quyền được tự ứng cử cho vị trí nhóm trưởng. Em nghĩ là đợt này nó sẽ có một kết quả tốt và kết quả nó công tâm nhất có thể. Bắt đầu từ câu 2, Soobin nghĩ là chúng ta nên phải tìm ra một vài ứng cử viên sẽ có khả năng trở thành leader chính thức trong tương lai. Soobin muốn nhìn thấy những cái tên mà được nhiều sự tín nhiệm từ các thành viên khác, cũng như là bất cứ ai mong muốn và cảm thấy mình có thể làm được cái vị trí đấy thì đều có cơ hội để được làm. Nếu như không phải là công diễn này thì nó sẽ là công diễn khác. Các bạn sẵn sàng chưa ạ? Sẵn sàng. Ok. Vị trí leader là một vị trí áp lực và không hề dễ dàng. Thì em sẽ biết tên 2 người gián nhất ở đây ha. Đó chính là anh Đông Quan và anh Minh Quân. Tại vì em tin tưởng 2 người này. Em đã làm việc và đi với anh ấy từ đầu. Và còn là em là người đi lâu nhất với anh ấy từ trong chương trình này. Em chọn anh Đông Quan. Thấy anh Cường có vẻ không muốn làm leader lắm, nên là em sẽ bình chọn người khác. Và Cường Bạch. Và cái người thứ hai mà em bầu chọn đó là chính bản thân em. Em bầu cho em. Em tự tin là em dẫn dắt này kia cũng khá là nhiều. Nên sống trên đời thì phải thương mình trước, rồi thương người sau. Thương mình trước, rồi thương người sau. Chào mừng các bạn tân binh đã quay trở lại sảnh chính và chúng ta vừa trải qua phần bầu chọn đội trưởng. Ngay bây giờ Thảo Tâm xin được phép mời quay trở lại sảnh chính, nhà sản xuất toàn năng Soobin sẽ là người công bố đội trưởng của công diễn 2. Yes sir. The captain. Lần thứ 3 trong ngày tôi quay lại đây. Ten. Từ sorry, xin lỗi. Ten. Ai sẽ là người may mắn? Đây sẽ là một phần mà anh nghĩ là dành cho một bạn trong số 11 bạn ở đây sẽ trở thành leader trong công diễn 2. Cái bình chọn này ấy là bao gồm 11 bạn ngồi đây vừa mới bình chọn cho nhau. Và một điểm đặc biệt nữa đó chính là sẽ có cả phần bình chọn của ekip. Sẽ có những người trong ekip đánh giá các em. Anh xin đọc nhé. Kết quả bình chọn đội trưởng cho công diễn 2 như sau. Có 4 người được nhiều voting nhất. Wow. Đông Quan, Minh Tân, Hồng Cường và Minh Quân. Và người có số phiếu cao nhất bao gồm cả phiếu của ekip
và Tân Binh. Và xin chúc mừng Tân Binh. Lê Phạm Minh Quân với 16 lượt bình chọn. Trời ơi! Trời ơi! Em bảo gì mà. Em bảo gì mà, em bảo rồi. Congratulations! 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 Trời ơi! Congratulations! Trời ơi! Anh là kẻ may mắn. Anh là kẻ may mắn. Sẽ là người duy nhất chiến thắng trên điện Tân đi về. Rất là an tâm, tại vì anh Wonbi là một người làm việc rất là nghiêm khắc và chỉnh chu tất cả mọi thứ. Wonbi cũng rất là sát sao mọi người về mấy cái việc tập nhảy, rất là lo lắng và quan tâm đến mọi người. Nếu mà để Wonbi làm đội trưởng lần này thì sẽ rất là tốt thôi, bởi vì là Wonbi có thể làm được. Trước hết là anh xin nói về cái cảm nghĩ của anh nhé. Xét trên tổng thể thì anh cảm thấy trong 4 bạn thì ai cũng có thể đều làm leader hết, về những thứ mà các bạn đã mang lại cho những người anh em trong nhóm suốt cả một cái hành trình, cũng như là cái khả năng bao quát. Nhưng có một cái vị trí mà anh cảm thấy rất là bất ngờ trong khoảng thời gian gần đây, đó chính là vị trí của Quân. Anh thấy Quân là một người rất là nhiệt huyết, rất là có trách nhiệm và mà cống hiến cũng như là kiểu như là chu toàn nhất định ấy. Nên là anh cảm thấy với cái công diễn 2 lần này, anh rất muốn Quân sẽ là người động viên anh em, truyền lửa cho anh em, tiếp tục khả năng mà em đã làm trong suốt thời gian vừa qua để giúp cho anh em có một cái công diễn thứ 2 thật là cháy và đảm bảo được tất cả mọi thứ về chất lượng cũng như là sức khỏe. Rất là mong Quân sẽ hoàn thành trách nhiệm lần này. Cảm ơn em. Không biết là bây giờ cảm giác của Minh Quân đang như thế nào ạ? Trong thâm tâm em thì em cũng muốn được đảm nhiệm cái vai trò lần này. Em nghĩ cái vai trò lần này của em nó cũng rất là quan trọng. Em là người mà gọi là có thể giải quyết các vấn đề từ các anh em trong nhóm nếu mà có mâu thuẫn với nhau. Tại vì em nghĩ là cái tôi của em khá là ít. Cái tôi của ông ít thôi. Nên là hy vọng là các anh em cũng giúp đỡ tôi trong lần này nha. Với cái nhóm này thì em nghĩ cái vai trò leader này của em rất có nhiều việc để làm. Đầu tiên là dặn dò, gọi là phải đi bắt mọi người đi học đúng giờ nè. Tất cả các mọi hoạt động nó phải cùng với nhau và phải gọi là vào nề nếp ấy. Hiện tại mọi người đang bị được thoải mái quá. Kỳ này thì em nghĩ là em sẽ cho mọi người vào một cái khuôn khổ nhất định. Maybe là nó sẽ không quá khắc nghiệt, nhưng mà nó đủ để mọi người có thể nghiêm túc làm việc và phát triển mỗi ngày. Có một bạn làm leader để cùng với Robin để bao quát được nhóm, nó sẽ liên quan đến những việc về ăn tập, về những cái tác phong cũng như là những cái hiệu suất của các tân binh, thúc giục các bạn đi đúng cái quỹ đạo về việc tập luyện để đi đúng hướng cùng với cái giáo án của các thầy Hàn Quốc. Đó là một cái mà mình nghĩ là rất là quan trọng. Hy vọng là thời gian tới thì mọi người sẽ càng ngày càng hiểu nhau hơn. Và trước mắt là cái công diễn thứ 2 sắp đến gần, thì cái công việc của Quân có thể là sẽ bắt tay vào ngay bây giờ luôn. Ok rồi, chúc Quân sẽ hoàn thành tốt. Cảm ơn mọi người đã tin tưởng nha. Cảm ơn ạ. Không chửi nha, không chửi nha, không chửi nha. Chờ kỳ này tôi có quyền rồi. Chờ kỳ này tôi có quyền rồi. Giờ chửi gắt hơn nha. Trách nhiệm càng lớn thì chúng ta sẽ có một vị trí càng rực rỡ. Hy vọng bạn sẽ làm thật tốt vai trò của mình trong công diễn 2, cũng như mong rằng tất cả 11 tân binh sẽ có một công diễn 2 vô cùng rực rỡ. Cảm ơn tất cả mọi người và hẹn gặp mọi người vào lần sau. Cảm ơn ạ.
Đây là hai bài hát mà cá nhân Somin cũng rất là thích và nó rất là phù hợp với trình diễn nhóm. Bài vở chưa đâu vô đâu. Đã vậy còn phải đấu với hai nhóm quốc tế nữa. Tay chân em này rụng cả rời luôn, rụng thì côn cao. Em đói siêu up siêu down luôn á. Bây giờ hả, em có thể ăn được 2 tô mì luôn á. Bây giờ mà có tô mì ở đây á, bá cháy luôn. Thèm ghê. Công nhận. Mày đó, đi nấu mì đi. Được, hợp lý. Đi chơi gấp mì không? Đi chơi gấp mì đi. Mì siêu cay ớt ma. Ghost Pepper. Ê, có 3 hương vị luôn á. Mì siêu cay vị bò ớt ma. Có mì siêu cay vị gà sốt phô mai ớt ma nữa. Mì siêu cay vị hải sản ớt ma. Hấp dẫn thế. Gấp đi. Ê, vậy đủ rồi luôn. Bây giờ mình đi nấu mì siêu cay ớt ma. Ghost Pepper. Ngon nha. Ngon. Bá cháy. Đây. Vô thế. Để anh thử xem cái bột ớt ma nó cay cỡ nào nha. Wow. Xương cay Ghost cay ớt ma. 2, 3, yo. Ăn cay nước mắt hả? Nó cay tột đỉnh luôn á. Đúng là mì siêu cay ớt ma có khác. Ăn cay mà chảy nước mắt luôn nè. Trời ơi chứ còn gì nữa. Đây là mì siêu cay phiên bản giới hạn của mùa Halloween năm nay. Qua dịp này á, không có mà ăn đâu. Hơi cay nha. Ê, nhưng mà cái cay này nó hợp lý nha. Quá hợp lý luôn á. Đã quá. Giờ anh có thể nhảy 10 bài luôn á. 10 bài luôn. Em 9,5. Em nhảy 92 được không? Ngủ cái. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. 하면서 와줘야 돼. Làm trò gì? 그래서 봐봐 얘들아. Không thể nhớ cái gì. Cái đoạn này làm sao không mình? Không thể nào mà tiếp nhận thêm được cái kiểu não em đóng băng luôn. Em kiểu 11 giờ. 11 giờ rồi á? Chị ơi, học luôn hay là nghỉ ạ? Học luôn đi. Đây là một trong những lần mà bọn em phải tập luyện căng thẳng nhất. Bọn em phải tập gần như là cả ngày. Vậy thì tại sao bên này chúng ta lại chọn Cường Bạc làm face of the group ạ? Đáng lẽ là bọn em định nhét anh Cường vào. Nhét anh Cường Giả man đó em, giả man đó. Định cho anh Cường vào làm main rapper này, có thể là center, có thể là nhưng mà nếu mà xếp như thế thì những vị trí khác ấy bọn em cảm thấy nó chưa phù hợp lắm. Thì chúng em đã phải rất là phân chia sao cho nó phù hợp nhất và nó hợp lý nhất với một người, để không ai bị bỏ lại. Vậy thì trong cái quá trình đó không biết là các bạn đã cân nhắc là ngoài cái chuyện mà không ai bị bỏ lại thì còn phải tâm đầu ý hợp với đội bên kia không? Bọn em có chứ. Có hả? Chứ. Nhưng mà nó hình như nó chưa được hiệu quả lắm, hình như là như vậy đó, đúng không? Bọn em vì là quá tin tưởng vào nhau. Nên là bọn em nghĩ là team các anh sẽ đổi lại như bọn em. Vậy thì bài học rút ra là nên tin nhau ít đi một chút. Vâng.
Chúng ta sẽ đến với vị trí tiếp theo, main vocal. 3, 2, 1. Hình như là ai sinh ra tên là Sơn cũng là main vocal ấy là đỡ thật. Em nói toàn những điều hiển nhiên vậy Lâm Anh. Em học trò anh. Em học trò anh. Và chúng ta có Mì. cả Măng Nê, Phúc Nguyên có phải không ạ? Đúng rồi. Vị trí này là dựa theo số liệu hơi dễ đúng không ạ? Vâng, cái này May còn có một ông bé nhất đấy. Hai ông bé nhất là khó này. tính tháng mà. Tính bằng tháng anh ạ. Bằng tháng anh ạ. Và chúng ta sẽ đến với sub vocal. 3, 2, 1 là Lâm Anh. Hết rồi, hết ga rồi. Hết rồi. Vậy còn sub rapper của đội phía bên tay phải của tôi thì sao ạ? Là Duy Lân. Đứng xoay một vòng. Cái cụm này dít một phần vị trí qua phía bên tay phải là đúng ha. Mình tin tưởng quá. Tất cả là tài cường bạch.